Hân hạnh kính chào quý vị khán giả của Đài Việt Mỹ Television. Cảm ơn quý vị cho chúng ta trở lại với chương trình Thiện luận về đời sống. Hôm nay chúng ta sẽ ôn lại chút xíu một phần nào bài nói chuyện lần trước, đề tài siêu thoát. Thì như tôi đã nói, đề tài siêu thoát là một đề tài rất là trầm trọng nhất trong thế giới thiền luận và tâm linh học. Thì mời quý vị thư giãn, thanh nhàn qua một bình trà hay ly cà phê, chúng ta bước vào thế giới thiền luận và tâm linh học. Tâm linh học, thưa quý vị, tâm linh, rất nhiều người trong chúng ta cũng không rõ chánh yếu nó là gì, có một cái khái niệm mù mờ về nó. Có thể nói tâm linh là quan trọng, hơn là quan trọng. Nhưng mà tại sao nó quan trọng? Đương nhiên cái đề tài này không phải là đề tài cho những giới trẻ thắc mắc hay suy nghĩ về những cái này. Tại vì cái tuổi của họ, cái giới đó không phải là cái tuổi của những người, tạm nói một cách gọi là với tư cách gọi là những người thuyền trưởng trong biển đời, quan tâm về cái hướng của con tàu mình đi về đâu và cái định mệnh của mình đi về đâu. Thì nếu mà đã đi vào tâm linh thì chúng ta thường xuyên, chúng ta rất nhiều thời gian chúng ta ngẫm nghĩ lại cuộc đời. Có những câu hỏi như lần trước ta nói về mục đích của cuộc sống. Chúng ta rơi vào cuộc đời này để làm gì? Và chúng ta tiếp tục tranh đấu để làm gì? Và nếu học thì tại sao chúng ta phải học, mà học cái gì? Ra nói chung tâm linh học là để học đời, học trần gian. Mà học trần gian chánh yếu không phải là học để thâu vô, nhưng mà thậm chí chánh yếu là học để tránh thoát, tự cứu thoát chính mình. Cái quan niệm bước vào cuộc đời này, cuộc đời trần gian này để mà tự giải thoát, tự tránh thoát, bên Phật học thì gọi là cái danh ngữ từ tiếng Mỹ nó gọi là self-liberation, tự giải thoát chính mình. Kinh Kim Cang, Phật giáo Tây Tạng, Kinh Kim Cang là một bài như là nặng ký nhất, trình độ sâu nhất về cái mục tiêu là tự giải thoát chính mình, self-liberation. Bên Triết Đông, một thầy hiền triết về tâm linh và trí tuệ của Đông phương, của Hy Lạp, đó là Socrates, người học trò là Plato. Về bài vở của tất cả bài vở, Plato là học trò của Socrates, là viết và nói lên tất cả những bài cuộc nói chuyện của người thầy của mình. Nhưng chính ngài Socrates là những người sâu sắc hơn, là gần như là một người huyền bí, chẳng những trên phía cạnh tâm linh mà cũng đồng thời tâm linh học, mà đồng thời cũng là trên phương diện minh triết học. Thì qua cái thời gian tôi đã hấp thụ cả hai thế giới đó và học hỏi, thì xin cố gắng sẽ chia sẻ với quý vị một phần nào. Khi nói đến cái thuyết mà gọi là học trường trần gian thì quý vị phải nghĩ rằng ngày hôm nay tôi sẽ chú trọng không phải là cái mục đích nữa, mà đây là cái phương pháp và phương cách. Phương cách nào để mà tự giải thoát chính mình, tự cứu thoát chính mình và tự siêu thoát chính mình. Thì đương nhiên trong cái chữ mà gọi là tự siêu thoát, tự giải thoát, tự cứu thoát chính mình, nó có một vài cái từ ngữ mà tôi xin phép là đề cập sơ sơ với quý vị. Nó gần kề và nó sát với nhau và nó hỗ trợ nhau là cái chữ thoát, chữ thải, chữ thông, chữ thức và chữ tỉnh giấc. Thì chữ giải thoát thì nó có một vài chữ tựa như là tự giải thoát chính mình, tự cứu thoát chính mình, tự siêu thoát, tự vượt thoát, tự thoát ra, tự tránh khỏi, tự trốn ra khỏi một cái phạm vi nào đó. Và cái chữ thải thì chúng ta nói
nhiều dạng mà trong cuộc sống của chúng ta. Thoát đây cũng là một dạng thải, tống khứ, tống hủy, hủy bỏ. Và cái thông để mà tạo ra cái thông đó nó gọi là nhiều cái dạng thông máu, thông lưu, thông trí tuệ, nhau thông nghẽn, thông giải, thông minh, thông thái, thông hiểu, thông suốt và thông thạo. Còn cái chữ thức tỉnh thì tỉnh giấc, thức tỉnh, nó liên gần gần cái kề cái chữ trí thức, trí tuệ, tâm trí, tâm thức, tâm linh. Đúng vậy thưa quý vị, chúng ta vào đây, chúng ta rơi vào trần gian này. Nếu nhìn trần gian mà chúng ta đặt câu hỏi, ủa cuộc đời là cái gì vậy? Trong trần gian là gì vậy? Nó là một biển đời. Chúng ta mượn thí dụ đó cũng một cách nôm na để nhìn hiểu là cái sự thử thách, nói lên sự thử thách của nó. Hay là nhưng mà trong giới tâm linh thì nhìn cái trần gian này hay là cuộc đời này tương tự như là một cái tù. Wow, thấy không? Một cái bi quan, cái nhìn là bi quan, không phải là nhìn khả quan. Chúng ta bước vào cái tù. Thành ra chính vì vậy tất cả những bài vở sách vở tâm linh từ của ngài bên Thiên Chúa, bên Phật học, nhiều tôn giáo, rồi những lĩnh vực tâm linh học lại luôn luôn nói chuyện về cái đề tài là tự giải thoát chính mình, self-liberation. Thì thế thì học đây nó nói lên là gì? Khi chúng ta học là chúng ta học để cách nào để tránh những cái khó khăn, những cái cảnh nghèo, học cách nào, không phải là học cách nào để làm ra tiền, nhưng mà học cách nào để tránh những nạn nghèo đói, tránh những nạn đau thương, đau khổ, và học cách nào để mà tránh những cái bệnh tật, tránh những cách nào để tránh những cái sự thất bại, những cái lỗ lã, những cái hư hại, những cái gọi là nói chung đau khổ, nói chung toàn diện, suy thoái. Thành ra tất cả lĩnh vực học là học để chi? Học để mà tránh nó. Thì ngay trong cái mục tiêu mà nhiệm vụ mà cố tình tránh nó, thì cái phần còn lại thì là cái đường sáng. Đó là dựa vào một cái loại thuyết mà gọi là tương tự như gọi là điêu khắc gia. Một tảng đá to, ông ta không phải là tương tự như loại như điêu khắc gia mà nắn tượng bằng đất sét, nhưng mà đây một dạng gọi là tạo ra một cái tượng từ một tảng đá to. Thì ra cái người điêu khắc gia chủ trương là làm sao mà đẽo đi những cái mảnh đá hay là mảnh gỗ dư thừa. Khi mà đẽo đi tất cả những cái dư thừa thì cuối cùng còn lại là đó là một tác phẩm. Thì nhiều trong lĩnh vực minh triết học và tâm linh học và đi theo cái khuynh hướng đó là tách ra, mình chủ trương mình tránh ra, mình lũy nó ra, mình tẩy nó ra, thấy không? Bỏ đi những cái gì mà không cần thiết. Thì khi mà sau khi tất cả những gì mà không cần thiết thì cái đẹp là cái tác phẩm thì nó còn lại. Thậm chí nhiều cái tác phẩm và vĩ đại trong thế giới bên Ấn Độ này kia, sâu sắc là toàn là đi tới nghe là những cái nhà cái hầm này kia, cái chùa là đi cái tạo bằng cái nguyên tắc đó là đẽo ra thôi, chứ không phải là ráp lại. Thì trở lại về đề tài của chúng ta, từ cứu giải, từ giải thoát và tự siêu thoát cho chính mình. Thậm chí có thể tự nói rằng một phần tương đối quả quyết là trong cuộc sống của chúng ta biết rất nhiều, có rất nhiều câu trả lời, và chúng ta có rất nhiều gần như câu hỏi. Nhưng rất tiếc cái khuynh hướng, cái bản chất của người phạm tục là chúng ta quên, nói một cách gọi là tạm an ủi. Thật ra tất cả nhưng chúng ta rơi vào cái thế giới trần gian này từ một cái thế giới siêu minh triết bên kia, thì có một cái đinh ninh trong một bài lý thuyết là chúng ta đã một thời hay là phát xuất từ vũ trụ đại cần, đại sa, đại siêu đẳng bên kia, là chúng ta đã mang theo với chúng ta vào trong trần gian này. Thì dĩ nhiên qua cái bào thai bụng mẹ của chúng ta để chúng ta bước vào trần gian, thì tất cả những cái sự hiểu biết và trí tuệ
nó đã nằm ẩn đâu trong đó bên ta, nhưng mà chẳng qua là nói là chúng ta đã quên. Thế là nói chung chung một cách, chúng ta bước vào trần gian này hay là rơi vào trần gian này để chúng ta làm lại cuộc đời. Nhìn cái đó thì cũng là một vấn đề để chúng ta còn đặt câu hỏi, tại sao lại tôi phải trở về đây để là làm lại cuộc đời, phải không quý vị? Nó có cái hay gì, nó có cái cần thiết gì? Chúng ta, cuộc sống này chúng ta cần phải hỏi rất nhiều câu hỏi. Tại vì cái nguyên lý, cái thuyết mà gọi là để mà nhớ lại, để biết lại hết tất cả, hay là học, cái nguyên lý học là để không phải là học để những gì mới. Nhưng mà cái nguyên lý này của thế giới minh triết học và tâm linh học là chỉ nhớ lại những cái gì mình đã một thời biết rồi. Wow. Thì ta có hỏi thì cách nào để mà chúng ta có thể nhớ lại những cái gì mà tôi đã một thời có, một thời đã biết, đã qua, thì dù là kiến thức để mà tránh bệnh tật, tạo công ăn việc làm, tạo hạnh phúc, tạo bạn. Thì cái câu trả lời là bạn chỉ cần cố gắng gợi nhớ lại. Bằng cách nào? Bằng cách động não, bằng rất nhiều câu hỏi, bằng muôn dạng câu hỏi. Hỏi cách này, hỏi cách kia. Thì đó là cái đó mà chúng ta thường chúng ta gọi là khoa thiền tịnh hay thiền luận. Qua cái sự suy nghĩ, ngẫm nghĩ yên lặng, chúng ta cố gắng đặt rất là nhiều câu hỏi. Hay là qua thiền luận, bạn bè trong nhóm đổi câu hỏi, trao đổi đối tác câu hỏi. Những câu hỏi đó rất là mãnh liệt. Nó giúp cho chúng ta cái gì? Và đó là một cái khía cạnh mà nói lên lần trước. Giữa chúng ta, người với người, người với thế giới, người với không gian, người với vũ trụ là khoảng cách rộng mênh mông bao la, cách biệt mà chỉ có một cách để mà chúng ta gắn nối, kết nối sự cách biệt, khoảng cách rồi trống vắng đó là bằng những câu hỏi. Bằng câu hỏi đó rồi nó sẽ nảy ra câu trả lời. Thì đây là có lẽ một cái lĩnh vực mà quý vị không quen thuộc, là tại vì hệ thống giáo dục truyền thống của chúng ta trong quần chúng không có đặt nặng về cái này. Nhưng đây là một khoa mà đi về vấn đề trí tuệ minh triết trình độ cao, đó là những vị mà gọi là tiến sĩ, cao hơn tiến sĩ, và tiếp nối những vị học giả. Thành ra sự khác biệt của những người học giả thật thụ và chân chính là cái người có thể đánh ra, khơi ra, tạo ra rất là nhiều câu hỏi bằng cách nhìn vào một vấn đề để mà suy ra câu hỏi. Thì như một lần trước cái bài tôi đã nói là đó là một cái sự dấu hiệu biểu lộ tượng trưng là những người thật sự là thông minh, thông thái, là có thể đánh câu hỏi, tạo câu hỏi, đặt câu hỏi, chứ không phải là biết nhiều cả khối này khối kia, bao nhiêu thứ bao nhiêu vân vân. Thì nếu mà cái phương pháp để mà kết nối lại, gần liền lại, vứt bỏ đi những cái khoảng cách giữa người chúng ta với nhau, vợ chồng con cái, thân thương, gia đình, bạn bè và thế giới. Nếu mà hủy bỏ những cái khoảng cách đó mà chỉ bằng câu hỏi thì có vẻ quá đơn giản, phải không quý vị? Chẳng hạn như chúng ta muốn tìm mà hiểu nguyên do của bệnh ung thư là cái gì, nguyên do của đau khổ của loài người là cái gì, nguyên do tất cả những chiến tranh là gì, như sự ganh tị, bệnh buồn chán là cái gì, thì chúng ta bằng đặt câu hỏi, nhiều loại dạng câu hỏi qua cái phương pháp nguyên tắc chín chắn, bài bản của nó. Thì nói tới đó thì trong giới tâm linh học nói rằng thành ra nhiều vấn đề không khó, không có cái gì gọi là bí mật, không có gì là huyền bí cả. Bao nhiêu bệnh tật, bao nhiêu nguyên do nghèo mà đưa cho chúng ta nghèo khổ và chiến tranh và bệnh ung thư, không có cái gì là huyền bí cả. Nhưng có một cái nó huyền bí hơn là huyền bí, và nó khó, đó là cái tâm tánh bản chất của con người. Lần trước tôi có thưa với quý vị một cái bản chất tâm tánh của những đứa con gọi là ngoan ngoãn, xuất sắc ngoan ngoãn để mà nghe theo cha mẹ và làm y hệt như cha mẹ. Mà cái khổ của tại vì cái ngoan ngoãn và xuất sắc đó là nghe theo cha mẹ và thầy cô và ông bà là những người hạn chế. Thành ra suốt đời chúng ta và những người đó là những người hạn chế và không phất nổi. Thì tôi thưa với quý vị hôm nay là một cái nguyên lý nữa mà nó tạo ra
một tình trạng mà nó gọi là khó hơn là tìm hiểu nguyên do của gọi là ung thư. Thì đó là tình trạng mà chúng ta gọi nôm na là tâm bệnh tự kỷ hay là trầm cảm. Nói chung chung tự kỷ với trầm cảm thì cũng gần như tương tự. Mà thường thường chúng ta hay xài cái chữ đó đề cập đến các con em của chúng ta. Cái bệnh đó tiếng Mỹ gọi là autism. Rất tiếc, rất tội nghiệp cho các con em trẻ của chúng ta. Và đương nhiên đó là cái đường đi nước bước của khoa học và y khoa của hiện đại. Họ cho đó là cái vấn đề gọi là huyền bí và bí mật. Và các con em của chúng ta vì lý do này, vì lý do nọ là nó đưa đến một cái tâm trạng. Thì nôm na cái bệnh tự kỷ hay là trầm cảm là như vậy. Người tự kỷ thì cái người đó, cái em bé đó hay là cá nhân đó rất là bực dọc, rất là im lặng, không muốn nói chuyện với ai cả. Có những cái nội tâm bế tắc, giận hờn, không nói lên, hay là rất là cứng đầu hay là bướng bỉnh. Và cái người trầm cảm thì cũng tương tự thôi, chẳng qua là không muốn nói nữa, tại vì cảm thấy rằng quá nhiều sự nó đè nén, nó đè nặng, nó chận, nó đứng, rồi nó trói rồi đó. Nhưng tôi muốn nói chuyện với quý vị rằng đây là không phải là nói chuyện bệnh tự kỷ, nó là một dạng tâm bệnh về các em trẻ của chúng ta, mà nói là đó là về chính chúng ta là những người lớn của muôn vạn ngàn người. Cái bệnh tự kỷ và trầm cảm nó tùy trình độ thôi. Nó trình độ nhiều khi nó lộ diện rõ rệt để mà mình có thể dễ dàng bắt lấy nó, mà hay là có dạng ngầm mà mình ta không thấy nó. Cái khổ của cái bệnh tự kỷ nói chung tự kỷ trầm cảm, nói một cái gì nó ngầm và nó chạy chậm. Nó chạy chậm cũng như là con đao mà ẩm ỉ mà nó kéo chúng ta xuống vậy. Trong người đời, trong xã hội chúng ta có những cái thành kiến gò bó chúng ta, cái này cái nọ, thành ra chúng ta không nói nữa. Cái kỳ thị là cũng là một dạng gọi là tự kỷ. Cái quan niệm hay là cái bực bội hay là cái thành kiến hay là nó tạo cho mình đưa đến một tâm trạng mà chính người đó tự ấp ủ, tự im lặng, tự giấu giếm, rồi cứ tiếp tục làm cái gì mình làm theo ý của mình, rất là bực dọc, rất là bực bội, nhiều khi không nói ra thôi. Những đứa con của chúng ta khi mà nó bị bệnh autism hay là bệnh tự kỷ thì nó bực dọc bất cứ người nào xung quanh nó, cha mẹ hay là bạn bè, là tại vì có quá nhiều điều ép bức nó nói ra mà nó không nghe, mà nó không muốn, mà nó không nói được, thì đương nhiên các con của chúng ta nó bị hoàn cảnh gọi là gò bó, thất thế, thấy không? Cái thế của nó, nên tại vì nói ra cũng không được, nói ra cũng không được lợi, mà thậm chí còn lỗ nữa, còn thiệt thòi nữa, như tôi đã nói một lần trước. Thì tương tự như chúng ta cũng vậy, chúng ta sinh trong xã hội này rất là nhiều cái vấn đề nó là ngang trái, mà nói ra thì là càng lỗ nữa, là càng thiệt thòi nữa. Mà khi mà cố gắng giải quyết thì nó lại trối mọi dạng mọi cách. Thì cái cuộc sống của chúng ta, giữa cá nhân chúng ta, giữa chồng với vợ, rồi giữa gia đình, rồi ông bà, mỗi người một ý, mỗi người áp lực lẫn nhau, rồi công ăn việc làm, rồi ông chủ, rồi sở này kia vân vân. Và hay là luôn nói chung rồi pháp luật luôn luôn mỗi người đặt một cái điều kiện gò bó, nhiều khi đa số là chung là nó bất công và nó không công bằng. Thành ra cái người nạn nhân ở dưới tầng dưới càng thấp chừng nào thì nó lại càng nặng chừng đấy. Thì bởi vậy nó không có thắc mắc chút nào khi cá nhân của chúng ta, con cái, những chúng ta đây, nhiều khi cái sự tâm trạng mà nó gò bó, nó ép buộc đó, là nó dìm chúng ta, làm chúng ta câm đi, im đi, nói chuyện cũng rất ít, chia sẻ cũng rất ít, cũng không được lợi gì và thiệt hại thêm. Thì đó là tình trạng mà nó chúng ta gọi là tự kỷ. Lấy một thí dụ, nó gần như chúng ta gọi là những con thú ở trong rừng bị trúng một mũi tên, chạy dùng dằng, không đau, nên là không đau đớn, không giết mình liền ngay lập tức, mà nó cứ đau ẩm ỉ mà không giải thoát được, rồi cứ việc thế mà chạy. Thì quý vị thấy là những cái người mà, nếu mà quý vị có thể hình dung cái tâm trạng của con nai hay là con thú trong rừng nó bị trúng tên, thì rất nhiều người trong xã hội của chúng ta cũng tương tự, trong tâm trạng tương tự như vậy. Đó là tình trạng tự kỷ trong tâm linh và tâm linh học, mà đó là chúng ta cố gắng tìm hiểu nó để tự cứu chính mình, tự giải thoát chính mình, hay là tự siêu thoát.
tự siêu thoát cho chính mình trong lĩnh vực tâm linh học, siêu thoát cho chính mình để đạt trường sinh bất tử. Đúng vậy thưa quý vị, trường sinh bất tử cho người đang sống, tự siêu thoát, tự giải cứu chính mình. Khoa tâm linh học này dù là có thể nói là trong lĩnh vực siêu hình học, và có thể nói là thần học, nhưng không chủ trương, thật sự mà nói không hề quan tâm cho những người đã chết. Thì trong bài trước tôi nói với quý vị nghĩa thế nào là những người chết rồi. Thậm chí cá nhân của chúng ta đây và mọi người trong cái chính chúng ta đây là hiện tại chúng ta là đang dính liền với lại đại vũ trụ, đại thế giới và cõi trên. Nhưng mà vì một cái nguyên do nào đó thì chúng ta chỉ là một phần tử nhỏ thôi, để mà chúng ta tiếp tục tranh đấu, tiếp tục tạo công trạng để xứng đáng để mà phát huy. Cũng như mỗi tế bào trong cơ thể của chúng ta đây, mỗi giây phút, mỗi chính nó phải cố gắng tự nỗ lực để phát triển đẹp. Và tế bào những trong cơ thể, trong ruột gan phổi phải nỗ lực, phải sống động để nó nuôi chúng ta, để hỗ trợ chúng ta là một đại vũ trụ của nó, người chủ của nó. Thì tương tự mỗi cá nhân của chúng ta, đó lý do tại sao chúng ta phải cố gắng trọn vẹn, học xuất sắc và đạt, để mà chúng ta hỗ trợ một đại vũ trụ, một nhân vật, một linh hồn, siêu linh hồn, đại vũ trụ nữa, một thế giới. Thì khi mà chúng ta nói về cái nguyên lý học, tức là để mà hiểu rồi nhớ tất cả những cái gì chúng ta đã biết, hay là chúng ta để mà chúng ta đã biết từ bên thế giới cõi trên và thế giới bên kia. Chúng ta nói thế giới bên kia, thế giới chết, thế giới cõi trên cũng tương tự thôi. Thì cái việc đầu tiên thì nó liên kết trong cái quan niệm mà cái nguyên lý của chúng ta nói là chúng ta cần phải vượt qua những cái thói tánh cũ, những cái nghẽn, những chướng ngại vật. Những cái chướng ngại vật đó hay là chúng ta thải nó ra, thì đó nằm trong nguyên lý thải để mà thông, để mà vượt qua. Một vài cái từ ngữ đó thì nằm trong phạm vi gọi là tâm linh học. Cái nếu là chúng ta làm sao để vượt qua, thông qua, thì khi nếu mà hiểu được, hay là chúng ta, quý vị có một cái khái niệm là một vì lý do nào đó cái cuộc sống nó gò bó từ ngày cha mẹ sinh ra, văn hóa gia đình, giáo dục, nó tạo cho chúng ta nó khuôn khổ, nó uốn nắn chúng ta vào một cái khuôn mà nó hạn chế chúng ta trong cái tư tưởng, trong cái lối suy nghĩ và cái lối tâm trạng. Chính vì cái cái lối suy nghĩ và tâm trạng chúng ta chặn đứng chúng ta lại, không cho chúng ta phát triển hơn nữa, hay là cập nhật hóa những cái gì mới hơn và mới hơn, hay là nó chặn chúng ta những cái bước tiến kế tiếp. Mà ngược lại lại khổ nữa, chẳng những không được bước tới nữa, mà những cái quan niệm, những cái cuộc sống, những cái nguyên lý đó lại nó lại, nhưng mà đứng một chỗ thì cũng còn tạm an ủi đi, nhưng mà nó thối lùi, nó suy thoái, nó đi lùi dần từ thế hệ này qua thế hệ nọ. Đó là cái khó khăn, cái khổ trong cái khổ, mà chúng ta nói là cái huyền bí trong huyền bí. Đó là huyền bí, chứ không phải là những kiến thức hạnh phúc, thành công này thành công kia là huyền bí, hay là không, ung thư hay không, hay là nguyên do ung thư, mấy cái đó không có huyền bí, chúng ta đã biết rồi, có câu trả lời của nó rồi. Nhưng mà trước khi mà mỗi cá nhân của chúng ta mà có thể đạt được câu trả lời đó, thì liệu vấn đề mỗi cá nhân đã thông chưa, thông trong lý trí tuệ, trong tư tưởng chưa, hay là vẫn còn nghẽn bởi bao nhiêu quan niệm sai lầm và quan niệm trụy lạc, như là tự hủy chính nó, là phi lý của nó, vân vân. Đó là bệnh tự kỷ trong tâm linh, gọi là tâm bệnh, mà mỗi cá nhân của chúng ta, nếu cá nhân nói về vấn đề tự phát triển, tự tiến chính mình, hay là đi về tâm linh học, đó là một thử thách. Thì lắm lúc tôi và các bạn và các thầy đặt rất nhiều câu hỏi, thì phải cách nào để chúng ta có thể tháo gỡ, không? Những người bạn trong chúng ta hay là những người thân chủ của chúng ta, đồng thời để mà nó cũng là một cái sự tập dượt học tập cho chính chúng ta đây. Thì đó là một cái vấn đề rất là khó và rất là nan giải, là tại vì mỗi người có một ý kiến riêng của họ, một cái thế giới riêng của họ. Nếu họ không như một người bệnh nhân mà họ không đi vào văn phòng chữa bệnh hay khám bệnh bác sĩ, thì có 10.000 có y sĩ xuất sắc đi nữa cũng không cách nào chữa những người đó, phải không quý vị? Nhưng mà chúng ta nói đây không phải là chữa những loại bệnh mà
người bệnh nhân có thể là thụ động, rồi cho tôi thuốc này, cho tôi kia uống, thì mình không cần phải làm gì hết rồi sẽ hồi phục. Đó là một dạng bệnh, đó gọi là bệnh nhẹ. Mà cái bệnh dạng này, cái dạng này chúng ta nói là không phải là một loại bệnh mà các bạn chúng ta có thể chữa bằng qua cái tư cách thụ động, hoàn toàn không. Chúng ta muốn tiến, muốn mạnh hơn, muốn khỏe hơn thì chúng ta phải đóng cái vai trò và cái tư cách cũng tương tự như một người võ, như lực sĩ gia hay là võ sĩ gia, học và tham gia và luyện và tập tành và chịu đựng những thời gian này kia vân vân. Nói như vậy thì quý vị đã hiểu rồi. Nhưng mà trở lại cái vấn đề tự kỷ của các con em của chúng ta, thưa quý vị, nếu chẳng may vì lý do nào đó, nếu chính chúng ta đây, cha mẹ phụ huynh là những người đã mang tánh bệnh tự kỷ rồi, thì quý vị cứ tưởng tượng xem, những người tự kỷ, những cha mẹ phụ huynh và một xã hội đầy bệnh tự kỷ, và chẳng những tự kỷ mà họ còn hỗ trợ nhau là che lấp rồi né hay là cản, tự biện luận cho chính mình, rồi dĩ nhiên những đứa con của họ, quý vị nghĩ rằng những tình trạng như thế nào, nó còn tệ hơn tự kỷ và tự kỷ. Rất là tội nghiệp cho các em, không có ai đứng lên là tiếng nói cho các em trên phương diện những gì mà tôi mới chia sẻ với quý vị. Tại vì chữa cái bệnh tự kỷ chánh yếu là cha mẹ, là chính chúng ta đây là cái người cần phải sửa trước, hay là có thể là song song và đồng sửa chữa với các con. Các cha mẹ chỉ qua mấy đứa con tôi là nó bệnh, chữa nó đi, tôi không có phải là người bệnh, chết chưa. Cái đó là cái khổ mà không ai nói lên cả. Bởi chính vì vậy các con của chúng ta, những các em trẻ mà trong tình trạng tự kỷ lại càng tự kỷ hơn nữa, lại càng trầm trọng và càng dìm hơn nữa. Chúng ta bị nhốt trong một cái tù gọi là tù tư tưởng. Cái tù phạm vi là tù tư tưởng trong phạm vi của gia đình từ 1 tuổi cho đến 18 tuổi trước khi Ngài trưởng thành. Ô cha, quá là tội nghiệp. Không ai cứu, không người nào cứu hết ngoài hai lĩnh vực, người cha và người mẹ hay là người trong gia đình. Thành ra nếu mà người trong gia đình mà chính họ là nạn nhân của cái tư cách, cái tâm trạng gọi là tự kỷ và trầm cảm đó, thì quý vị biết rằng những người đó khó tánh lắm. Họ cằn cọc, họ gò bó, họ ra điều kiện đủ hết á. Thành ra nếu chúng ta mà cá nhân mà những con của những người đó thôi, chúng ta cũng chết thôi, chứ đừng nói chi là các em khác, phải không quý vị? Thì bây giờ chúng ta phải nói như thế nào? Nhưng mà thôi, trở ngại lại vấn đề, chúng ta cố gắng đi theo cái nguyên lý ông bà dạy chúng ta, đèn nhẹ nấy sáng. Mình tự lo cho chính mình, tự hiểu chính phạm vi khó khăn của chính mình để mà tự giải. Thì tôi phải nói gì khác hơn được nữa là chúng ta và khích lệ mỗi cá nhân của chính chúng ta đây phải bước ra, phải nới rộng ra để chúng ta đến với nhau, hay là suy nghĩ nhiều hơn, viết nhật ký, thâu âm trở lại, rồi đọc, rồi nói chuyện, rồi nghe lại, rồi kiểm soát lại chính mình. Đó là một dạng tu và thiền và tự kiểm soát. Đặt nhiều câu hỏi. Chúng ta trở thành những người học trò của trần gian, chứ không phải học trò của trường học. Chúng ta đã biết có một cái khái niệm thế nào là người học trò rồi. Quý vị nghĩ xem, nếu một người học trò mà đã vô trường mà không biết tại sao mình vô trường, hoặc tại sao mình cấp sách đến trường mỗi ngày, không biết lý do, không biết nhiệm vụ, không biết trách nhiệm, không biết mục đích, thì nó tương tự bao nhiêu ngàn, bao nhiêu triệu người cá nhân của chúng ta sinh ra lọt vào trong thế giới trần gian này, không bao giờ đặt câu hỏi tại sao tôi sống cuộc sống này chi, và tiếp tục sống để làm gì. Đó là những câu hỏi mặc dù là nó rất là đơn giản, nhưng mà nếu chúng ta không thường xuyên tự hỏi, tự nhắc nhở, tự kiểm soát chính mình, thì chúng ta sẽ quên đi mục đích chính yếu và quan trọng nhất, mà lý do mà chúng ta sinh vào trong thế giới trần gian này và tiếp tục sống. Nói một cách đơn giản như vậy đi. Đương nhiên nếu chúng ta muốn tạo một cái gì tốt hơn, đẹp hơn, phải không quý vị, đó là khi mà chúng ta phải đi học cái nghề này nọ, nghề chế cái bàn, chế cái máy, chế cái xe hơi, chế cái tàu, chúng ta phải học, phải không quý vị? Rồi đành đi, chúng ta xuất sắc, học giỏi và tạo được cái đó rồi, hay là tạo được gia đình, mái ấm gia đình, có tiền rồi, nhưng mà lại có một cái học cái kế tiếp nữa, dù chúng ta có bao nhiêu tiền đi nữa, hay là thành công bao nhiêu nữa, thì quý vị quên là quý vị phải cố gắng phải học cái cách nào để mà đừng có bệnh, đừng có chết sớm, để mà quý vị có thể tiếp tục sống và hưởng những cái gì mà quý vị đã tạo, phải không? Đúng vậy. Thành ra đó là một giai đoạn, có thể nói nôm na là vẫn phải học. Và giai đoạn thứ hai, có tiền, có của, có vật rồi,
có căn bản rồi, có bạn, có vợ, có con rồi, nhưng mà bạn muốn sống tiếp tục để mà thấy những cái vui, những cái hưởng, những gì bạn tạo, phải không quý vị? Đúng rồi, thì đó cũng là một giai đoạn học để mà đừng có bị lâm bệnh, hay là đừng có chết rủi, chết ngoài ý muốn. Và ngoài cái, nếu mà đã đạt được những cái cách nào để mà tránh được hai cái khó khăn trong cuộc đời đó, chúng ta lại phải học những cái kế tiếp. Kế tiếp là sống như cách nào để đừng có dẫm chân, để mà vô tình hại chính người vợ, chính người con, chính người bạn, hay là cha mẹ và thân thương của mình trong xã hội. Cái đó là một kiến thức mà gọi là kiến thức để mà tạo bạn. Tạo bạn đây không phải là tạo bạn, nhưng mà kiến thức đó là cố gắng làm sao để mà tránh vi phạm, làm đau họ, làm tổn thương họ. Đó là chưa kể như cái giai đoạn mà tạo, mà đạt những cái gì mà trong lĩnh vực làm ăn buôn bán, rồi chúng ta đã vô tình đã dẫm chân, đã vi phạm, ảnh hưởng người khác, làm tổn thương người khác trực tiếp hay gián tiếp. Nhưng thôi, tạm giai đoạn nói như giai đoạn tậu tà, tài chánh, tiền bạc, căn bản chúng ta trong sạch đi, hoàn trọn vẹn đi, nói một cách lý tưởng. Thì kế tiếp là giai đoạn tạo sức khỏe. Và nếu chúng ta đã thành công tạo sức khỏe đó mà không có vi phạm bất cứ tổn thương một người nào đó một cách chân chánh, thì chúng ta bước vào cái kế tiếp là suy xét lại cuộc sống của chúng ta. Nếu mà những ngày nào còn sống kế tiếp, thì có phải là chúng ta trách nhiệm phải tiếp tục học, phải không? Học cho cái giai đoạn thứ ba. Đó là giai đoạn làm sao chúng ta sống hòa đồng với lại, bây giờ có tiền rồi, có sức khỏe rồi, thì chúng ta sống kế tiếp là không lẽ sống một cách lơ là, một cách ẩu tả, một cách như là không bất cẩn, phải không? Đúng vậy. Chúng ta phải sống như thế nào để mà đạo đức, thánh thiện, dung hòa, đẹp, xây dựng cho những người kế tiếp xung quanh gần và xa, phải không quý vị? Thì nếu mà đã thành công trong cái 3 giai đoạn đó rồi, quý vị nghĩ rằng chúng ta đã trọn vẹn chưa? Không, chưa. Là còn giai đoạn gọi là thử thách còn hơn nữa. Rồi trong 3 giai đoạn đó, tiền, tài chánh, sức khỏe và bạn bè, chúng ta còn một giai đoạn nữa. Đó là tâm linh của chính mình. Những cái gì chúng ta phải thấy, phải hiểu thấu, để mà bao nhiêu chuyện chúng ta làm, bao nhiêu đường đi, hành trình của chúng ta, từ cái ăn, để uống, từ lời ăn tiếng nói, làm sao mà chúng ta có thể tránh được, học để mà tránh thêm một lần nữa, đúng không? Để mà tự giải thoát, để mà vượt qua những cái gì mà nó vô hình đó, mà nó hại chúng ta, cản chúng ta, cản trở sự tiến bước và sự phát triển của trong tâm linh và tâm hồn của chúng ta. Thì đó là nôm na là tôi thưa với quý vị, đó là tạm nói là đơn giản hóa đi. Đó là 4 cái khía cạnh mà chúng ta gần như hầu như phải bỏ ra suốt đời, từ ngày sanh ra cho đến ngày hơi thở cuối cùng, chúng ta phải tiếp tục học. Thì ra đúng là chân lý. Chúng ta sinh ra trần gian này là trường trần gian, trường học trần gian. Thì như một lần chúng tôi cũng nói lên nôm na cái nghĩa đó là đạt được 4 cái giàu và 4 cái sức mạnh, gọi là phước, lộc, thọ và tuệ, phải không quý vị? Thì thôi, đó là gọi là đại cương căn bản thôi. Thì chúng ta trở lại về cái phương pháp, cái cách học. Thì khi mà chúng ta nói với cách học, thì xin tóm tắt và kết luận cái buộc nói chuyện hôm nay là không phải là cái cách học. Tại vì như một cái ly mà chúng ta, trước khi mà chúng ta muốn đổ nước sạch vô, thì dĩ nhiên chúng ta phải cạn cái ly đó. Không thể là một cái ly nước dơ hay là cái bẩn trong đó, thành chúng ta đổ nước vô thì sẽ không có thành đạt được. Ra việc đầu tiên là trên nguyên lý mà gọi là học và thấu hiểu, thì chúng ta phải tẩy, phải thông, phải thoát, bỏ đi những cái gì cũ. Đó là cái siêu thử thách của loài người. Chúng ta phải tẩy đi hết tất cả, bỏ hết những gì mà gọi là không cần thiết. Đương nhiên không phải là bỏ hết tất cả. Cuộc sống của chúng ta từ năm ngày để sinh ra đến 5 tuổi, 10 tuổi và mãi cho đến giờ phút này, bao nhiêu thứ tư tưởng, học, quan niệm, kinh nghiệm, dù tổn thương, bị ảnh hưởng chúng ta thành kiến, lập dị, lập luận hay là dị ứng. Đó là những gì chúng ta cần phải xét lại, thưa quý vị. Ai sẽ giúp chúng ta ngoài chúng ta? Không ai cả. Có lẽ chính chúng ta là chánh. Kế tiếp có thể là người thân thương, hay là những người thầy, những người có trình độ. Đến với nhau với tình thương.
phải đến với nhau với sự chân thật. Và vẫn là dù mà có chân thật đi nữa thì chính chúng ta đây là phải là người đầu tiên phải tự chân thật chính mình, là phải thật với mình là mình đang là cái gì, mình đang đứng thế nào, mình nghĩ cái gì, được hay mất hay sai như thế nào, mình phải thành thật với chính mình, phải mở con mắt ra để mà thấy những cái chướng ngại vật. Thành ra đó là khi mà chúng ta nói là siêu thoát cho chính mình, cái nguyên lý siêu thoát là từ một điểm thấp rồi mong rằng sẽ đến một điểm cao hơn. Nhưng mà điểm thấp đó là cái gì? Nếu mà một cá nhân nói tôi đang đứng trên điểm cao rồi thì tôi đâu có cần, không phải sửa, phải đổi, phải học làm chi cho mắc công, đó là chết thôi, phải không quý vị? Nói về vấn đề tâm linh mà một người mà nói tôi không cần biết tôi đang đứng thế nào, tôi chỉ biết tôi tiếp tục tiến như con thuyền ở ngoài biển như vậy đó. Hay là không, những cái vị thanh niên, những người trẻ của chúng ta trong thời buổi thời nay hay là từ trước đến nay, các bạn giới trẻ đó chỉ biết tiếp tục tiến, đi hướng nào cũng không biết là sẽ cao hơn hay là khá hơn, mà từ cái thế mà họ đang đứng họ cũng không cần kiểm soát là cái thế đứng của họ có những cái gì hay, những cái gì tốt, nghĩa là chỉ đi và vẫn chạy thôi, chạy những con ngựa ở ngoài rừng hay là những con thú ở ngoài rừng, cứ chạy tiếp tục mà chạy thôi, chạy từ điểm này qua điểm khác, không có bất cần bất kể. Nhưng như tôi đã nói, chúng ta là những người tâm linh học, là những người thuyền trưởng, ý thức và đặt nặng vấn đề trách nhiệm của chính mình. Chúng ta đang đứng cái thế nào, con tàu của chúng ta đang đứng cái đoạn nào trong cái biển, và nó cần có những cái hay, những cái tốt như thế nào, cái bình, chứ nó không phải là đang bão tố. Nếu mà nó đang đứng dù mà bão tố hay là đang bình thản đi nữa, chúng ta phải ý thức được nó. Và nếu một con thuyền tiếp tục bước đi thì chúng ta phải thấy là phía trước là chỗ nào là mây đen, thế nào chỗ nào là mưa gió, chỗ nào có những cái bão gió, cái xoắn, cái bão tố để mà chúng ta nhìn mà tránh thôi. Thì đó thì việc học, việc tiến của chúng ta là tránh, thoát, ngừa. Còn gì chúng ta phải nói gì nữa? Còn dĩ nhiên, đương nhiên đặt câu hỏi rằng như vậy, những điều kiện gì mà nó nhắc nhở chúng ta để mà chúng ta tự nhắc nhở với chính mình? Nhắc nhở với chính mình là chúng ta đang sống trong phạm vi nào, cuộc đời đây chúng ta mỗi người hoàn cảnh nó là gì, và luôn luôn đặt những câu hỏi trách nhiệm của chúng ta là gì, chúng ta phải làm những gì, đã có những gì mà không có những gì. Nếu mà những gì mà đã có, những cái đó nó có chín chắn hay không, nó có sai lầm hay không, nó có thiếu sót hay không. Nếu nó chín chắn và nó hoàn toàn mãn nguyện thì tại sao cuộc đời của chúng ta lại không tiến xa hơn như ý chúng ta muốn, phải không quý vị? Đó là những cái câu hỏi mà gọi là từ cứu xét trong phạm vi thiền tịnh, lặng lặng một mình cho chính mình, qua ly cà phê, qua ly trà, trong công viên, ngoài vườn, để mà chúng ta cứu xét lại cuộc sống của chúng ta. Chỉ có cách đó duy nhất là gọi là sự học thật sự là chính thức, chín chắn và có ý nghĩa, là con người sanh ra trong vũ trụ này để mà học trường đời và trường trần gian, để chúng ta có thể xứng đáng để chúng ta phối hợp, cho ta đóng góp với lại đại vũ trụ càn khôn. Đó là người cha toàn diện của chúng ta. Thời gian chúng ta đã tạm hết. Cảm ơn quý vị cho chúng ta có thời gian để chia sẻ những cái gì quý báu. Mong rằng chúng ta có những giây phút bình an để mà học hỏi nhiều hơn. Chân thành cảm ơn quý vị và cảm ơn Đài Việt Nam Television.